Cái ngữ con gái này rốt cuộc lời đến mức nào cơ chứ? Con gái cả làng chưa sáng do đã ra đồng làm đụng, riêng nó thì cứ ngủ nướng đến tận lúc nhật thượng tam can, giặt giũ nấu cơm không biết, gánh nước chặt củi cũng không xong. Thế mà người được cưng chiều nhất lại chính là nó. Phương Vũ Đồng đúng là cái đồ cứng đầu thiếu dạy dỗ mà. Mặt trời đã lên cao 3 sao rồi, còn không mau cút dậy cho tao. Phương Vũ Đồng mơ màng rúc đầu vào trong chăn. Hôm nay thím Triệu nhà họ Vương dẫn người đến xem mắt đấy. Mày định vờ hẹo đấy à? Coi chừng tao lấy sao che chọc nát cái ổ chăn của mày bây giờ. Có nghe thấy không hả? Biết rồi. Phương Vũ Đồng sau khi ngủ dậy liền thuần thục lấy ra bảo vật ngọc hồ lô trước ngực. Đây là bảo vật cô tình cờ có được 5-9 tuổi. Cứ mỗi 9 ngày sẽ sinh ra một giọt ngọc lộ. Cô mở nắp hồ lô rồi uống cạn. Vị ngọt thanh ngay lập tức thấm đẫm tứ chi bách hài. Gương mặt cô lộ rõ vẻ thỏa mãn. 7 năm qua, ngọc lộ đã nuôi dưỡng làn da cô trắng mịn. Ánh mắt trong veo, mái tóc mượt mà, ngày càng xinh đẹp động lòng người. Lưu Thị nghe thấy tiếng mở cửa, ngước mắt nhìn lên, một cảm giác tự hào bỗng trỗi dậy trong lòng. Đứa con gái xinh đẹp nhường này là do chính bụng tao đẻ ra đấy chứ đâu. Hai đứa con gái, một đứa chăm chỉ tháo vát, một đứa ngoan ngoãn xinh đẹp. Con trai thì trắng trẻo cao lớn. Ha ha ha, cái bụng này của tao sao mà khéo đẻ thế không biết. Ui, việc gì mà vội thế, chỉ là xem mắt thôi mà, có chuyện gì to tát đâu. Gì mà không to tát, đó là con trai tiệm tạp hóa Trần Ký trên trần đấy. Tay mày không xách nổi, vai không gánh xong, chỉ có mỗi cái mặt này là nhìn được thôi. Lỡ chuyến này là không còn cơ hội nào nữa đâu. Hi hi cu ơi, con chưa muốn lấy chồng đâu. U nuôi tụi con khôn lớn không dễ dàng gì, con muốn ở nhà báo hiếu cho U cả đời. Một câu nói ngọt xớt nũng nịu khiến cơn giận của Lưu Thị ngay lập tức tan thành mây khói. Còn bày đặt báo hiếu tao nữa, gả đi sớm cho tao nhờ. U mày còn muốn sống thêm vài năm nữa để bớt bị mày chọc cho bay màu sớm. Nhưng mà người ta không nỡ rời xa U, không nỡ cũng phải gả. Tao là tao không trị được mày rồi, đành để mẹ chồng mày thay tao dạy dỗ cái tính lười biếng hay lười việc của mày thôi. Phương Tuyết Mai đang ở trong bếp làm bữa sáng nghe thấy thế, cầm củ cải trong tay khựng lại một chút, rồi cúi thấp hàng mi, che giấu đi cảm xúc nơi đáy mắt. Kiếp trước cũng y hệt thế này, rõ ràng mình là chị cả, nhưng U lại đem mối hôn sự tốt thế này dành cho con bé út. Năm sau anh trai gây họa, vì tiền xính lẽ mà mình bị gả vội đi làm điền phòng. Cuộc sống vô cùng khổ cực, sau đó còn mất đi đứa con. Còn đứa em gái lười chảy thay lại được nhà chồng trên trấn cưng chiều hết mực. Gả đi đến năm thứ 2 đã sinh được một cặp con trai song sinh. Nhà chồng coi nó như đại công thần, không để nó phải động tay vào việc gì, vẫn cứ duy trì cái lối sống cơm bưng tận miệng, nước rót tận tay sung sướng như thế. Nếu ông trời đã cho mình quay lại đây rồi, kiếp này, hôn sự này mình nhất định phải dành cho bằng được. Chị ơi, sáng nay chị nấu cơm thơm thế, có phải biết em sắp xem mắt nên cố ý lấy lòng em không? Phương Vũ Đồng đã sớm quen với sự im lặng của chị gái. Cô từng khuyên chị không cần phải gồng mình như thế, làm nụng chăm chỉ mà chẳng có kết quả gì, nên cũng không khuyên nữa. Bên bàn ăn, Phương Thiết Trụ đưa tay ra, tự nhiên đón lấy từ tay Phương Tuyết Mai 3 quả trứng gà cùng một bát cháo rau đặc nhất. Anh ơi, cho em một quả trứng. Không cho, giờ mày phải tốt với tao một chút. Đợi sau này mày gả đi rồi nhớ mua đồ ăn vặt cho tao đấy. Phương Thiết Trụ ngay lập tức hớn hở. Nhanh lên, lát nữa U vào bây giờ. Thế cho mày nửa của. Có tí siêu thế này thôi á, chẳng bò dính răng. Hi hi, thêm tí nữa đi. Cái kẽ răng của mày to quá nhỉ. Miệng thì cằm ràm, nhưng Thiết Trụ vẫn đưa thêm nửa của trứng nữa. Thế này đủ rồi nhé, đòi nữa là anh không đủ ăn đâu. Tối qua U còn bảo anh gầy đi đấy. Đợi đến lúc Lưu Thị bước vào, Phương Vũ Đồng đã ăn xong và đứng dậy. Ui, U ăn mau đi, cháo sắp nguội rồi đấy. Coi chừng ăn vào lại thấy không khỏe. Cái đứa nhỏ này thật là về nhà chồng rồi, phải bỏ ngay cái thói lười chảy thay đi nhé. Đừng để người ta cười cho thối mũi. Con biết rồi U ơi, về nhà chồng con nhất định sẽ ngoan mà. Sau khi ăn xong, Phương Vũ Đồng ở ngoài sân cầm chổi quét lá qua la cho có lệ. Vũ Đồng, em qua đây một lát. Phương Vũ Đồng khựng lại, tiện tay vứt luôn cái chổi xuống đất. Gì? Thế chị, đến Vũ Đồng, chị có chuyện muốn nhờ em giúp. Thì, cái đó. Em xinh đẹp như vậy, sau này không lo thiếu người gả, chị muốn xin em nhường cơ hội xem mắt hôm nay cho chị. Phương Vũ Đồng trong lòng muốn từ chối. Cô vốn dĩ chẳng phải kiểu người hay nhường nhịn, mối hôn sự này rõ ràng là dành cho cô mà. Nhưng ánh mắt rơi trên bàn tay đỏ ửng vì giặt giũ của chị gái, lòng cô chợt thắt lại. Được rồi, nếu thành công chị phải bồi dưỡng cho em thật tốt đấy nhé. Yên tâm đi, ngày sau chị nhất định sẽ bồi dưỡng cho em thật chu đáo. Không biết có phải ảo giác không, nhưng hai chữ bồi dưỡng được nhấn mạnh kia khiến Phương Vũ Đồng cảm thấy có chút chói tai. Ui ơi, bụng con đau quá đi mất. Cái con nhãi này, sao lại chọn đúng lúc này mà đau bụng hả? Mau nằm xuống nghỉ ngơi đi, đừng để bên nhà trai nhìn thấy cái bộ dạng này, cái vẻ mặt thiếu sức sống của mày, lỡ mà làm hỏng chuyện cưới xin.
Thì coi tao xử lý mày thế nào. Con thật sự không gượng nổi mà, mấy ngày nay con hơi khó ở. Tối qua thắm mát không đắp chăn kỹ, giờ bụng nó cứ đau quặn lên. Lưu Thị nghe xong, tức đến run người, giơ tay định dạy dỗ cho một trận. Cho mày thắm mát này, cho mày không nghe lời này. Chuyện tốt đến tay rồi còn không biết giữ, đúng là muốn chọc tao hiệu mà. Phương Vũ Đồng hốt hoảng rúc sâu vào trong giường. Ui, con nghe nói uống nước đường gừng sẽ đỡ hơn đấy. Kia trước chắc tao mắc nợ mày rồi. Đợi đấy, nói rồi bà quay người đi ra ngoài. Một lát sau, bà bưng bát nước đường gừng nóng hổi quay lại. Ha ha ha, cù là tốt với con nhất. Bớt nịnh bợ đi, mau uống đi, lát nữa người ta đến. Dù có phải gượng thì cũng phải dạy cho tao. Ui, con khó chịu thật mà. Hay là cứ để chị thay con đi xem mắt nhé. Chị chăm chỉ tháo vát, ngoại hình cũng đoan trang, không lo không gả được. Dù nhà chồng có bình thường một chút thì chị có tay nghề trong tay, ngày sau cuộc sống cũng không tệ đâu. Còn nhìn lại mày xem, bên ngoài ai cũng đồn mày lời chảy thây, nhà tử tế ai thèm rước mày về. Chao ôi, lỡ mất mối này, 2 năm nữa mày muốn gả cũng khó. Phương Tuyết Mai tựa người bên cửa, nghe rõ một cuộc đối thoại trong phòng. Hừ, chẳng qua là thiên vị thôi, lại còn bày đặt tìm đủ mọi lý do. Sợ U khuyên thêm vài câu nữa con bé kia sẽ đổi ý. Cô ta vội vàng đẩy cửa bước vào. U ơi, Vũ Đồng đã đỡ hơn chưa? Nhìn cũng đỡ hơn một chút rồi. Nghỉ ngơi lát chắc là không sao đâu. Làm gì mà nhanh thế được. Chị ơi, lát nữa nếu em vẫn không gượng dậy nổi thì chỉ đành nhờ chị đi thay em thôi. Lưu Thị thấy tình hình này cũng không tiện tỏ ra quá thiên vị, liền bảo Phương Tuyết Mai đi thay quần áo chuẩn bị. Chẳng bao lâu sau, Triệu bà Mai dẫn theo 2 người gõ cửa cổng viện. Một chiếc xe lờ đi vào trong làng, dừng lại trước cổng nhà họ Phương. Triệu bà Mai dẫn theo 2 người gõ cửa. Chị Phương đang bận đấy à? Tôi dẫn người đến xem mắt con gái chị đây. Tiếng cửa mở két một cái. Thím đến sớm thế ạ? Mau vào nhà ngồi chơi. Phương Tuyết Mai dẫn 2 người đi vào nhà chính. Triệu bà Mai có chút ngạc nhiên, vốn bảo là xem mắt cô em út mà, sao lại là cô chị ra tiếp đón thế này? Nhưng dường như 2 người này đã vừa mắt nhau rồi. Thôi thì tạm thời mình cứ khoan nhắc tới vậy. Còn ở phía bên kia, thím Triệu đến rồi đấy. Mau dậy ngay cho tao. Ui, bụng con đau thật mà. Phương Vũ Đồng vì muốn nhường cơ hội cho chị cả, đành nhắm mắt nhéo mạnh vào đùi một cái, tức thì nước mắt lưng tròng, cầu xin hãy tha cho con đi. Cứ để chị cả đi đi. Lưu Thị vô cùng tức giận. Mày cứ đợi đấy, sẽ có ngày mày phải hối hận cho xem. Nghe tiếng nói cười trong sân đang đến gần, Lưu Thị bấy giờ mới đổi sang vẻ mặt tươi cười nghênh đón. Em Triệu đến rồi đấy à? Sáng sớm đã nghe thấy chim hỉ tức kêu, tôi đã biết ngay là có khách quý mà. Lưu Thị đi ra nhìn một cái, thấy con gái lớn với đôi mắt em thẹn đang cùng người vốn định mai mối cho con út là cậu trai nhà họ Trần đưa mắt đưa tình. Phương Tuyết Mai cái đồ lầm nỉ này, từ bao giờ mà lại trở nên lanh lợi thế nhỉ? Nhanh như vậy đã hạ gục được thằng bé nhà họ Trần rồi. Lưu Thị có chút không thích sự lanh lẹ này của con gái lớn, mà phần nhiều là lo lắng. Không phải bà coi thường Phương Tuyết Mai, nhưng cái ngữ nhà buôn hay giao tiếp thế này, chỉ có đứa con út khôn khéo của bà mới trị được thôi. Chị Phương này, đây là người nhà họ Trần đến xem mắt. Cậu nhỏ này là Trần Gia Phú, đây là chị dâu họ của cậu ấy. Mọi người đi đường vất vả rồi. Đây là con cái lớn nhà tôi, Tuyết Mai. Các vị đã ăn sáng chưa? Ăn rồi, ăn cả rồi. Đi đường xa thế này, chắc cũng tiêu hóa hết rồi. Tuyết Mai, con đi nấu 3 bát bánh trôi nước đường gừng ra đây. Vâng thưa U. Phương Tuyết Mai liếc nhìn cánh cửa phòng đóng chặt của em gái, có chút không yên tâm mà đi vào bếp. Cơ hội này mình tuyệt đối không thể để mất. Mình không muốn quay lại những ngày tháng khổ cực kiếp trước nữa. Chàng trai à, cha mẹ cậu năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Sức khỏe vẫn tốt chứ? Việc làm ăn ở tiệm tạp hóa thế nào? Dạ thưa bác, cha mẹ con mới ngoài 40. Sức khỏe vẫn rất tráng kiện, tiệm tạp hóa làm ăn cũng khá khấm khá. Khi Trần Gia Phú trả lời, ánh mắt cứ thỉnh thoảng lại liếc về phía nhà bếp. Nhìn thằng bé này xem, hồn vị bị con gái nhà họ Phương hấp mất rồi. Rất nhanh sau đó, bánh trôi nước đường gừng đã được bưng lên. Chị dâu họ vốn thấy cô gái này tâm cơ hơi nhiều, nên có chút không thích, chỉ nhàn nhạt liếc nhìn một cái. Vốn dĩ không định nếm thử, nhưng lại bị mùi thơm ngọt kia làm cho xao lòng. Không tệ, ngọt mà không ấy, rất vừa miệng, ngon lắm. Đứa nhỏ này trông có vẻ tháo vát đấy, là một đứa trẻ ngoan. Nói về tháo vát, thì cái vùng 10 dặm 8 thôn này chẳng mấy ai bị kịp con gái nhà họ Phương đâu. Người lại còn xinh đẹp nữa, cậu trai nhà họ Trần, cậu thấy có đúng không? Trần Gia Phú đang nhìn trộm thì bị bắt quả tang, mặt đỏ bừng như con tôm luộc. Dạ, tốt lắm ạ. Trần Gia Phú ngượng ngùng gãi đầu gãi tai. Mọi người cùng cười rộ lên, bầu không khí trở nên nhẹ nhõm hơn nhiều. Buổi trưa làm một con gà để chiêu đãi Phương Tuyết Mai, trổ tài nấu nướng điêu luyện, khách và chủ đều vui vẻ. Sau khi khách về, Lưu Thị bưng bát nước canh gà vào phòng Phương Vũ Đồng. Phương Tuyết Mai đi theo phía sau. Phương Vũ Đồng ngồi dậy, nũng nịu nói: Ui thật tốt với con quá, vẫn còn nhớ đến con, bớt nịnh bợ đi, lỡ mất mối này
Để xem sau này mày gả cho ai. Phương Tuyết Mai vì buổi xem mắt thuận lợi nên có chút đắc ý. Vinh vào nói, đây chính là cái số rồi. Phải học cách chấp nhận số phận thôi. Phương Vũ Đồng nhiều mắt nhìn chị cả. Định qua cầu rút ván đấy à? Hư, số phận ư chị cả. Chẳng lẽ chị quên mất là ai đã khóc lóc cầu xin em? Để em nhường cơ hội xem mắt cho chị sao? Sắc mặt Lưu Thị trầm xuống, định bụng sẽ khiển trách một câu, nhưng nghĩ lại con gái lớn sắp gả lên trấn, sau này còn phải nhờ vào nó giúp đỡ, nên không thể làm nó mích lòng. Nhưng bà vẫn thấy bực mình. Hay lắm, tụi mày coi bà già này như khỉ mà dắt mũi à? Làm tao lo lắng cho tụi mày cả buổi sáng. Mày nỡ lòng nào lừa u mày thế hả? Phương Vũ Đồng đảo mắt thật nhanh. Chuyện xem mắt coi như đã xong xuôi rồi. Chỉ bằng nhân cơ hội này thể hiện lòng hiếu thảo với u. Nghĩ đoạn, cô liền ngọt ngào nói, không nỡ xa con sai rồi. Con không muốn gả lên trấn xa xôi như thế, con chỉ muốn ở bên cạnh u thôi. Quả nhiên Lưu Thị nghe xong câu này, con giận định dạy dỗ con gái liền tan biến, quay đầu lại thấy vẻ mặt hả hê của con gái lớn. Đúng là kiếp trước tao mắc nợ tụi mày mà. Hôm nay mày phải biết chừng mực cho tao, đừng để xảy ra điều tiếng gì. Phương Vũ Đồng nhân cơ hội húp sạch bát canh gà, vừa tranh thủ nói bóng gió. Ơi, nhà họ Trần trên trấn là nhà giàu có mà chị. Mối này tiền xính lễ chắc là không ít đâu nhỉ. Chắc đủ để xây nhà gạch xanh mái ngói lớn cho anh trai u nhỉ. Mắt Lưu Thị sáng rực lên. Phương Tuyết Mai tức giận siết chặt nắm tay nhưng không dám chỉ cần sơ sẩy một chút là mối hôn sự này sẽ bay màu ngay. Thấm thoát đã 2 ngày trôi qua, trời vừa tờ mờ sáng, Triệu bà Mai dẫn theo một người mặc đồ gương mặt uy nghiêm là Lý Thị, vội vàng tìm đến nhà họ Phương. Là con hồ ly nào đã quyến rũ con trai tôi tuyệt thực suốt 2 ngày, đòi không cưới nó thì không chịu. Cái ngữ con gái này rốt cuộc lời đến mức nào cơ chứ? Con gái cả làng chưa sáng do đã ra đồng làm lụng, riêng nó thì cứ ngủ nướng đến tận lúc nhật thượng tam ca, giặt giũ nấu cơm không biết, gánh nước chặt củi cũng không xong. Thế mà người được cưng chiều nhất lại chính là nó. Tôi phải xem cho rõ, là con hồ ly nào đã quyến rũ con trai tôi không cưới nó thì không chịu. Chị Phương ơi, chúng tôi lại đến làm phiền đây. Ái chà, khách quý, Tuyết Mai đang ở sau vườn ấy. Chỉ thấy Phương Tuyết Mai ăn mặc giản dị, đang nhanh nhẹ làm việc. Ánh mắt Lý Thị có chút dịu lại. Bà Mai Triệu rốt cuộc cũng giới thiệu được một dáng người hơi mảnh khảnh một chút, nhưng chỗ nào cần có thì vẫn có đủ. Đặc biệt là vòng ba, tuy không lớn lắm nhưng thịt thà cũng khá đấy. Tuyết Mai, dừng tay một lát đi con. Lại đây chào bác Trần đi. Con chào bác Trần ạ. Lý Thị hài lòng, gật đầu, đứa trẻ ngoan. Ba cùng mấy người trò chuyện thái độ ôn hòa khiến Lưu Thị thầm quan sát. Xem ra mối hôn sự này chắc chắn rồi. Đừng đứng ngay ra đó nữa, vào trong nhà đi. Tuyết Mai, con đi làm thêm vài món ăn, trưa nay chiều đãi khách quý. Vâng thưa u. Chị Lý này, chị xem tiền xính ngân này. Cái gì? 10 lạng bạc á? Phương Tuyết Mai đứng ngoài cửa nghe trộm mà đỏ cả mắt, trong lòng đầy giấy sự uất ức. Kiếp trước u đời nhà chồng em gái có 5 lạng thương em gái không dễ dàng gì, nên đã bỏ ra 2 lạng bạc làm của hồi môn áp tương để. Đúng là thiên vị quá mức mà. Lần này ông trời có mắt, để tôi thuận lợi rời khỏi cái nhà này. Sau này cái nhà này tôi không cần nữa. Ở phía bên kia Phương Vũ Đồng đang nằm trên giường cũng phành tai lên hóng hớt. 10 lạng không nhiều đâu mà. Tuyết Mai nhà tôi vừa ngoan vừa tháo vát, kim chỉ. Việc đồng áng việc gì cũng cái vùng 10 dặm 8 thôn này, chẳng có mấy đứa con gái vượt qua được Tuyết Mai. Triệu bà Mai cười gượng không dám tiếp lời. Bình thường chỉ khoảng 3 lạng thôi. 10 lạng bạc của thực là hơi nhiều quá. Vốn định bỏ ra 1-2 lạng để định chuyện cưới xin, lại còn hy vọng bên nhà gái cho thêm chút của hồi môn. Nhưng thằng con trai bà cứ quậy phá đòi sống đòi xử lý thế kia thì thôi. Khó khăn lắm mới gặp được đứa con gái vừa ý tôi. Được rồi, 10 lạng thì 10 lạng, nhưng ngày cưới phải sớm một chút, chậm nhất là trước Tết Đồng Chí năm nay cô dâu phải về nhà. Mọi người đều thở phào nhẹ nhõm. Lưu Thị bỗng nhiên lắc đầu, phải có trước có sau. Tuyết Mai còn có anh trai chưa cưới vợ, cứ phải đợi chị dâu nó về nhà đã thì nó mới thuận tiện xuất giá chứ. Có thể đợi cuối năm chị dâu về nhà, qua Tết Trung Thu năm sau mới để nó xuất giá. Lý Thị thầm mắng đối phương còn khôn hơn cả mình. Tính toán ra thế này, không chỉ cuối năm phải tốn mà thêm, còn phải tặng thêm 2 phần quà lễ và 1 phần quà Tết xính ngân và ngày cưới đều ngoài dự tính của chúng tôi. Phải về bàn bạc lại với nhà tôi đã, rồi mới trả lời các vị được. Lưu Thị nghe vậy liền sượng chân, chỉ đành ngậm chặt miệng lại, sợ rằng nói thêm câu nữa sẽ làm hỏng mất mối tốt. Bảo là về bàn bạc một chút, ai ngờ cái một chút này kéo dài tận hơn 20 ngày. Hôm nay Lưu Thị dẫn theo 2 con gái lên trấn đi chợ phiên rồi. Trên đường người qua kẻ lại đông như Tuyết Mai nhân lúc Lưu Thị đang mải chọn lén lút lẻn đi mất. Không biết anh ấy dạo này thế nào rồi, có nhớ mình không nữa. Chỉ thấy cô ta chạy thẳng đến tiệm tạp hóa vài trượng, cô đã nhìn thấy ngay người mà mình hằng mong. Hai ánh mắt giao nhau, Phương Tuyết Mai bỗng thấy tủi thân vô cùng. Cô đỏ hoe mắt,
quay đầu chạy mất tiêu. Anh đang định đuổi theo thì bị một bà thím túm lại. Cả nhà đang đợi số gạo này vào nồi đấy. Dạ vâng ạ. Đến ngay đây, đợi sau khi Trần Gia Phú nhìn lại thì chẳng thấy bóng dáng cô gái họ Phương đâu nữa. Xem ra đã đến lúc phải đưa chuyện đính hôn. Vừa mới nghĩ đến chuyện đó thì đã thấy Triệu bà Mai đi tới. Ái cha cha, hôm nay đông người thật đấy. Lần trước đi chợ đông thế này cũng là từ hồi cuối năm ngoái rồi. Vừa mới nhắc đến thím. Thím đã tới rồi. Mời thím ngồi, Gia Phú rót trà cho thím đi con. Đã suy nghĩ kỹ chưa? Sớm đã nghĩ kỹ rồi. Chẳng phải là do bà thông gia kia quá đáng quá sao? 10 lạng bạc mà cũng dám mở miệng đòi. Nhìn cái đao của bà ta. Nếu tôi không làm thế này, bà ta còn cả đống yêu sách đang chờ sẵn nữa đấy. Cứ làm như con cái nhà bà ta rát vàng rát ngọc không bằng. Người ta thường nói cưới vợ cưới đức. Cái đứa nhà họ Phương tháo vát lại còn hợp với thằng bé sau này gả về nhà chúng tôi. Sớm ngày khai chi tán diệp, sinh cho tôi vài đứa cháu trai trắng trẻo mập mạp, lại còn kiếm thêm cho tôi cả 100 lạng bạc nữa. Thế thì còn gì bằng vài câu nói đã làm cho Lý Thị cười hớn hở, lấy ra một túi tiền thưởng nhét vào tay Triệu bà Mai. Chúng tôi biết không phải hạng người. Vậy phiền thím chạy một chuyến, định đoạt mối hôn sự này luôn đi nhé. Ái cha cha, không được đâu, không được đâu. Thế này thật ngại quá. Triệu bà Mai cười hớn hở, giả vờ cuối cùng trong niềm vui của cả đôi bên. Bà ta rời khỏi tiệm tạp hóa. Triệu bà Mai vừa đi khỏi, sắc mặt Lý Thị liền trầm xuống, bắt đầu dạy dỗ Trần Gia Phú để cưới vợ đã phải bỏ ra số tiền lớn đấy. Cưới về rồi thì phải lo mà làm ăn sống cho tử tế. Nghe rõ chưa? Còn dám chạy đến mấy chỗ linh tinh nữa thì coi chừng cha con xử lý cho gãy chân đấy biết không? Ở phía bên kia, mặc cả với ông chủ nửa ngày cuối cùng cũng mua được nước chảy rẻ mà chất lượng. Còn chưa kịp vui mừng, quay đầu lại đã thấy con gái biến mất tiêu. Trời, sắp đến nơi rồi. Cái ngữ con gái này rốt cuộc lười đến mức nào cơ chứ? Con gái cả làng chưa sáng do đã ra đồng làm đụng. Con gái cả làng chưa sáng do đã ra đồng. Riêng cô nàng ngủ một mạch đến lúc mặt trời lên cao 3 sao. Giặt giũ nấu cơm không biết, gánh nước chẻ củi không làm. Thế mà người được cưng nhất lại chính là cô. Sao lại có mỗi mình mày thế này? Chị mày đâu rồi? Con đi đâu được nữa ạ? Lưu Thị chợt nhận ra. Cơn giận bốc lên, bà lôi Phương Vũ Đồng chạy về. Phương Vũ Đồng bị lôi đến đau điếng, mặt nhăn nhó. Ơ kìa mẹ ơi, mẹ chậm thôi, chị con lớn bằng ngần ấy rồi. Làm sao mà lạc được cơ chứ? Làm sao mà không cuống cho được? Tiết Mai tự vác xác đến tận cửa nhà người ta thế kia. Sau này cho dù có gả vào đó thật thì cũng đừng hòng ở nhà chồng mà ngẩng mặt lên được. Triệu bà Mai đang xách túi đường đỏ định về nhà, bỗng nhiên nhìn thấy Lưu Thị giữa đám đông. Bà ta mắt sáng rực lên. Ái cha, đúng là khéo thật đấy. Hồi trước tôi đã bảo là phải ghé qua thôn Thạch Tử một chuyến. Cái chân không nghe lời này của tôi nó bị trẹo một tí. Vừa mới khỏi xong đây, thế là gặp ngay trên phố rồi. Cả cô con gái út này nữa, trộm vía trông càng ngày càng xinh ra nhỉ. Thím cũng đi chợ à? Ừ đúng rồi con. Lưu Thị vừa thấy Triệu bà Mai, trong lòng càng thêm sốt ruột. Bà Mai đến rồi đây này, sao không chờ thêm tí nữa chứ? Ngặt nỗi Triệu bà Mai cứ kéo bà lại nói đủ thứ chuyện. Lưu Thị chẳng làm sao dứt ra được. Bà suy nghĩ một lát, rút 5 đồng xu nhét vào tay Phương Vũ Đồng. Mau đi mua ít muối đi, để mẹ nói chuyện với thím Triệu của mày. Lát nữa ra cái quán trà Bát Bảo dưới gốc cây to kia, ra giải vây cho mẹ nhé. Nghe rõ chưa? Đến con biết rồi ạ. Phương Vũ Đồng nhận lấy 5 đồng xu, lanh lảnh đáp một tiếng, rồi chạy biến đi. Sáng sớm tinh mơ đã phải dậy rồi. Chỉ mới ăn mỗi cái màn thầu cứng ngắc, bụng dạ đã sớm đói đến dính cả vào lưng rồi. Ông chủ, cho bát mì thịt bò. Khách quan, mời dùng thong thả. Mê mâng, ngon xỉu luôn. Phương Vũ Đồng húp sạch cả nước dùng vì vẫn còn thèm, rồi mới thỏa mãn đi dạo phố. Bên lề đường nhỏ đầu phố, Phương Vũ Đồng bị một cụ già tóc bạc trắng chặn lại. Cô bé ơi, làm ơn đi mà. Lão bà héo hon này đã 3 ngày chưa có hạt cơm vào bụng rồi. Cho tôi xin mấy đồng xu đi, coi như là tích đức làm việc thiện. Phương Vũ Đồng đảo mắt trắng dã. Bà ơi, mặt bà hồng hào trông còn khỏe hơn cả con ấy chứ. Đừng có diễn nữa. Phương Vũ Đồng định lách qua đi tiếp, nhưng cụ già nhất quyết chặn lại. Đúng là không nể nang gì luôn. Mọi người ra mà xem này. Cô con gái này mặt mũi sáng sủa, mà cái tâm đen tối quá. Cô ta còn đẩy tôi ngã nữa. Hu hu, ôi giời ơi, tim tôi đau quá, đau thắt lại rồi đây này. Phương Vũ Đồng nhìn đám đông nhanh chóng vây quanh, thấy mọi người bắt đầu chỉ trỏ, mạnh tay nhéo một cái vào đùi, nước mắt trào ra ngay lập tức. Bà ơi, sao bà lại có thể làm thế? Vừa nãy bà còn khen con xinh đẹp, cứ đòi lôi con về làm vợ cho thằng cháu 30 tuổi của bà. Con không đồng ý, bà liền cố ý bôi nhọ danh dự của con. Con hẹo cho bà xem. Đám đông lập tức quay sang chỉ trích cụ già. Cụ già hoảng hốt, định chuồn lẹ. Ơ kìa, chạy đi đâu? Phương Vũ Đồng giơ tay chặn đường, tiện tay giật luôn cái bát sứt của bà ta, nhanh thoăn thoắt nhặt 7-8 đồng xu nắm chặt trong tay. Mày dám lấy tiền của tao à? Hừ, bà làm hỏng thanh danh của tôi, bà định cứ thế bỏ đi sao? Người đi đường đồng thanh phụ họa.
Đúng đấy, già rồi mà không đến nết, đi hại danh tiếng con gái muốn nhà chạy à? Lôi bà ta lên quan mà phân xử. Đến đúng, lôi lên quan phân xử đi. Đừng mà, chỗ tiền lẻ còn lại này tôi cho cô tất. Tha cho tôi đi mà. Hừ, thế còn tạm được. Đa tạ các chú các thím đã ra tay giúp đỡ. Phương Vũ Đồng lỉnh đi trong những lời khen ngợi. Cô đi đến tiệm tạp hóa Trần Ký. Ua, chị cả đâu rồi nhỉ? Trần Gia Phú lập tức bị vẻ đẹp tuyệt trần của cô hấp hồn. À, cô ấy đẹp quá đi mất. Tôi muốn mua 5 đồng muối hạt. Giọng nói cũng hay xỉu luôn. Này, làm gì đấy? Tôi bảo là lấy 5 đồng muối hạt. Được, muối hạt đúng không? Trần Gia Phú tiện tay cầm ngay gói muối giá 50 đồng. Đưa cho cô. Phương Vũ Đồng ngẩn người, nhanh chóng cầm lấy, quăng 5 đồng xu lại rồi chạy biến. Phương Vũ Đồng vừa đi khỏi, Trần Gia Phú đã phấn khích gào lên với Lý Thị. Mẹ ơi, con không cưới cô gái nhà họ Phương nữa đâu, con muốn cưới cô gái lúc nãy cơ. Con thích cô ấy. Lý Thị nghe mà nhức cả đầu. Tao dạy dỗ cái đồ ngốc nhà mày bây giờ. Vừa mới nhờ bà Mai đánh tiếng xong mà mày đã lật lọng à? Nhưng mà mẹ ơi, cô ấy đẹp hơn cô gái nhà họ Phương kia nhiều. Đến hư, con gái đẹp trên đời này thiếu gì. Ngoan ngoãn chút cho mẹ, lát nữa cha mày về mẹ sẽ mách ông ấy. Để ông ấy tiễn mày đi một đoạn luôn. Cho mày đi mà cưới tiên nữ trên trời luôn nhé. Mẹ ơi, con sai rồi, con sai rồi. Không được, mình phải mau chóng chốt xong hôn sự này mới được. Để trị cái tính nết của thằng con này, đến lúc đó đưa thêm 2 lượng bạc. Không tin là Lưu Thị không đồng ý. Ở góc tường đầu phố, Phương Vũ Đồng cuối cùng cũng tìm thấy chị cả đang lén lút khóc một mình. Nhìn chị xem có chán không cơ chứ. Thím Triệu bà Mai đang kéo mẹ nói chuyện kìa. Giờ mà qua đó có khi nghe được tin tức nhà họ Trần đấy. Thật á, họ đang ở đâu? Mau dẫn chị đi với. Phương Vũ Đồng phóng đại nhấc hũ muối lên. Ái cha, túi muối này nặng quá, mỏi hết cả tay rồi. Phương Tuyết Mai giật giật khóe miệng, cầm lấy túi muối, đúng là lời chảy thây, đi thôi. Nhầm rồi, đi đường này cơ. Phía bên này, Triệu bà Mai đang trò chuyện với Lưu Thị, vừa thấy hai chị em đi tới, mắt bà ta sáng rực lên. Bà ta ghé sát vào tai Lưu Thị, nói với vẻ đầy bí hiểm, này chị Phương à, Vũ Đồng nhà chị vẫn chưa dạm mõ nhà ai đúng không? Chưa đâu, tôi đang có một mối cực kỳ hợp đây. Với Vũ Đồng đúng là một cặp trời sinh luôn. Nhan sắc thì thuộc hàng cực phẩm, xứng đôi vừa lừa với Vũ Đồng luôn. Người phụ nữ này rốt cuộc lười đến mức nào? Con gái cả làng chưa sáng do đã ra đồng. Cô nàng thì ngủ thẳng cẳng tới khi mặt trời lên cao 3 sao. Giặt giũ nấu cơm không biết, gánh nước chặt củi chẳng làm. Thế mà người được cưng chiều nhất lại là cô, khiến chị dâu trong nhà. Vũ Đồng nhà bà vẫn chưa tìm nơi gả đi nhỉ? Vẫn chưa, tôi đang có mối này hợp lắm. Với Phương Vũ Đồng đúng là một cặp trời sinh. Diện mạo thì hạng nhất luôn, rất xứng với Vũ Đồng nhà bà. Thì nó mau nói xem là ở làng nào. Lưu Thị trong lòng mong là người trên trấn. Nếu không hai đứa con gái gả vào làng thì thiệt thòi quá. À, 3 chữ làng Lục Gia. Thím Triệu bỗng hơi ngập ngừng không dám nói. Sợ Lưu Thị giục mình, chẳng phải ở trên trấn sao? Lát nữa chúng ta còn đi ngang qua cửa nhà họ đấy. Vậy sao? Thế thì cũng tiện. Lưu Thị trong lòng khó tránh khỏi thất vọng. Bà vốn mong con gái gả được lên trấn. Nhưng gần trấn cũng tốt. Không như làng mình cách trấn hơn 20 dặm. Đi một chuyến là mất cả ngày trời. Hai chị em đi tới. Phương Tuyết Mai đỏ mặt chào hỏi hai người. Mẹ, thím, lát nữa mới tính sổ với con. Hai đứa sang bên kia mua ít đồ ăn vặt đi. Mẹ có chuyện cần nói với thím con. Đừng đi xa quá nhé. Đúng rồi mẹ, tiền thừa gửi mẹ ạ. Chỉ đưa con 5 văn tiền thôi mà. Sao mua được gói to thế này? Mua ở tiệm nhà họ Trần đấy ạ. Gói này ít cũng phải 50 văn chứ. Để tôi nói cho mà nghe, nhà họ Trần ấy rất biết cách làm người. Tuyết Mai nhà bà gả qua đó chỉ việc chờ hưởng phúc thôi. Phương Tuyết Mai vốn đang thầm mắng nhà họ Trần tiêu hoang. Nghe xong câu này thì lòng dạ cũng thấy thoải mái. Thôi bỏ đi, dù sao anh ta cũng là đang nể mặt mình. Sau này gả qua đó mình nhất định phải quán xuyến nhà cửa thật tốt. Chẳng thể để đám người nhà ngoại này chiếm hơi được. Ha ha, thằng bé đó biết điều thật. Tôi cũng yên tâm rồi. Hai người cứ nói chuyện tiếp đi, chúng con đi mua đồ ăn vặt đây, không làm phiền mọi người nữa. Sau khi hai chị em rời đi, nghĩ đến chuyện vừa nãy chưa nói hết với thím Triệu. Trong lòng bứt rứt, bà nghiến răng định hỏi, Tiểu Nhị, cho 2 bát mì chay. Dạ có ngay, thím nó này. Thằng nhóc thím vừa nói rốt cuộc là con cái nhà ai? Thím Triệu tiền thoái lưỡng nan, mãi vẫn chưa mở miệng. Chính là Lục Văn Cảnh ở làng Lục Gia. Thím Triệu thấy Lưu Thị không phản ứng gì, trong lòng có chút lo sợ. Cái tên Lục Văn Cảnh này quanh đây nổi tiếng lắm. Trông thì cũng bảnh bao ra dáng, thực chất là kẻ ham chơi lời làm, chuyên đi lừa lọc người ta, đúng chất một kẻ lông bông. Làng Lục Gia đó bao nhiêu tuổi rồi? 18 tuổi, lớn hơn Vũ Đồng 2 tuổi. Là con trai út trong nhà. Cha nó mất sớm. Trong nhà có anh trai lớn hơn chục tuổi quán xuyến. Lại có 2 người chị gả đi cũng khá giả. Vũ Đồng gả qua đó sau này cũng có người chăm nom. Nghe cũng được đấy.
Ha ha ha, tiếng tăm quá tốt cũng chẳng truyền được đi xa đâu. Và lại Vũ Đồng vốn gì cũng hơi ham ăn lời làm. Hai đứa này chẳng phải rất xứng đôi sao? Có điều con người ta chẳng ai là 10 phân vẹn 10. Mê mông, thím nói tiếp đi, dù sao cũng là con út nên tính tình hơi bốc đồng. Nghĩ gì làm nấy. Nhưng người thì thông minh, lại cao giáo khỏe mạnh, còn có chí tiến thủ nữa. Có gì đâu, Vũ Đồng nhà tôi cũng chẳng phải dạng vừa. Vậy thì quyết định thế nhé. Giờ chúng ta qua đó luôn. Đừng ngại đường xá xa xôi, lại phải đi chuyến nữa. Được, hai người nhanh chóng ăn xong bát mì. Ông chủ tính tiền, 2 bát mì chay. Tổng cộng 4 văn tiền. 4 văn tiền này. Lưu Thị móc túi cực kỳ sảng khoái. Tuyết Mai, Vũ Đồng, đi thôi nào. Vừa hay gặp dịp lễ, mấy người mua ít thịt ở sạp thịt lợn, lại sang tiệm tạp hóa khác mua một túi đồ, rồi quay trở về. Phương Tuyết Mai phát huy tối đa tính cách hiền lành như trầu đất, một mình gánh vác hết đống đồ. Phương Vũ Đồng nhìn mà cũng thấy mệt thay. Văn Tân, đi đâu đấy? Đang định ra vườn đây. Thím Triệu mới về đấy à? Trời nóng thế này, mau vào uống hớp nước. Thím Triệu kéo kéo cánh tay Lưu Thị. Lưu Thị hiểu ý ngay, nói chuyện nãy giờ, cổ họng sắp bốc khói rồi. Vừa hay được kẻ thím Triệu vào xin ngụm nước uống. Lục Văn Tân nhìn bộ dạng hai chị em và thím Triệu, đã hiểu ra rồi. Mau vào đi, nhà chẳng có gì khác, nước thì đầy, mọi người ngồi nghỉ một lát. Tôi đi một tí rồi quay lại ngay. Nói rồi anh ta quay người vào bếp bảo vợ. Nhanh lên, không mang hết đồ ăn đãi khách ra đây. Tôi ra ngoài một chuyến, gọi thằng nhóc nghịch ngợm kia về. Lâm Thị mắt sáng rực, nhìn ra bên ngoài thăm dò. Ý ông là có mối mai à? Chuyện hôn sự quan trọng này bà biết là được rồi. Tiếp đãi cho tử tế, tuyệt đối đừng để mất lòng người ta, ông cứ yên tâm. Chắc chắn sẽ làm rạng danh nhà mình. Lâm Thị mừng rỡ khôn xiết. Bà ta đã sớm mong thằng chú em lông bông mau chóng thành ra lập thất, để hai anh em còn chia nhà ra ở riêng. Nói rồi bà ta nhanh chóng bưng trà nước lên, lại mang ra bao nhiêu đồ ăn vặt, còn đặc biệt ra vườn hái mấy quả đào. Nhà chẳng có gì ngon để đãi khách. Đừng chê nhé, mọi người cứ tự nhiên dùng một ít. Thế này thì nhiệt tình quá rồi. Nhiều thế này, đâu có. Nhà tôi đi tìm người rồi. Mọi người cứ ăn đi nhé, anh ấy về ngay thôi. Cái người phụ nữ này rốt cuộc có thể lời đến mức nào chứ? Con gái cả làng chưa sáng do đã ra đồng làm việc rồi. Còn cô nàng này thì ngủ một giấc đến tận lúc mặt trời lên cao. Giặt đồ nấu cơm không biết mà gánh nước chặt củi cũng không làm. Thế mà cái người được cưng chiều nhất lại chính là cô ấy. Nhà tôi có việc nên ông ấy đi tìm người rồi. Mọi người cứ ăn trước đi nhé, ông ấy sẽ về ngay thôi mà. Hai chị em nghe mà ngơ ngác chẳng hiểu chuyện gì. Họ đang nhìn mấy quả đào vừa đỏ vừa to, mắt ai nấy đều sáng rực. Lưu Thị lại nghe ra ẩn ý sâu xa bên trong, xem ra phần lớn là đi tìm thằng nhóc xem mắt kia rồi. Giờ này chắc là mọi người cũng đói rồi nhỉ. Mọi người cứ ăn trước đi, tôi đi nấu cơm xào mấy món đây. Trưa nay cứ ở lại đây mà ăn cơm nhé. Thím ơi không cần đâu à? Không cần đâu. Cần chứ. Đợi chút nhé, nhanh làm đấy. Nói xong bà ấy liền đi thẳng vào bếp, ngăn cũng chẳng ngăn nổi luôn. Một lúc sau lại nghe thấy tiếng tính toán vang lên ngoài sân. Lưu Thị thấy không ổn chút nào, không đến nhà người ta liền lấy ra miếng thịt ba chỉ vừa mới mua, xách thẳng vào trong bếp đưa cho chủ nhà. Chúng tôi nhiều miệng ăn thế này, thật sự là làm phiền gia đình quá đi mất. Ôi dao, có gì đâu mà phiền. Lưu Thị trực tiếp đặt miếng thịt xuống, rồi quay người đi thẳng ra ngoài. Thôi thì sát chút muối vào miếng thịt vậy, để lát nữa cho hai đứa nó mang về. Làm gì có đạo lý nhà gái lần đầu đến xem mắt mà lại phải mang thịt đến bao giờ chứ? Lúc này có một bà cụ đẩy cửa đi vào, liếc mắt đã thấy ngay bà Mai Triệu cùng với hai cô gái có khí chất vô cùng xuất chúng. Ai chả có khách quý đến chơi này. Tôi bảo này thím nó ơi, xem kìa, chúng tôi chẳng chuẩn bị được gì chu đáo cả. Con phải chuẩn bị gì nữa đây? Nhìn xem cả một cái bàn lớn bày đầy đồ thế này rồi. Mau qua đây ngồi cùng cho vui đi. Lưu Thị cảm thấy gia đình này rất dễ chung sống. Vũ Đồng mà gả qua đây chắc chắn sẽ không chịu. Hai cái đứa này cứ lầm lì như hũ nút ấy, chẳng biết chào hỏi người lớn gì cả. Bà liền kéo Phương Vũ Đồng một cái. Chào thím đi mày. Đào nhà thím thật sự rất ngon ạ. Vừa ngọt lại vừa đỏ nữa, trái nào trái nấy đều to hi hi hi. Mắt Phương Vũ Đồng cười cong cong như vầng trăng, dáng vẻ kiều diễm cùng giọng nói ngọt ngào như rất mật, khiến người ta vừa nhìn đã thấy yêu mến. Cháu thích ăn lắm à? Thế thì cứ ăn nhiều vào nhé. Bà ấy thầm tính toán ở trong lòng, thằng con út chẳng ra sao nhà mình mà cưới được cô gái xinh đẹp như thế này thì đúng là tổ tiên hiển linh rồi, ha ha ha. Sau này nếu muốn ăn thì cứ việc đến nhà thím nhé. Nhà thím trồng những mấy cây đào lận đó, còn có rất nhiều loại cây ăn của khác nữa. Nhiều thế à? Đúng rồi đó, lát nữa để Trần Gia Phú anh trai dẫn các cháu đi hái nhé. Nó leo cây nhanh lắm đấy, cứ như là con khỉ vậy đó. Sao mà anh ấy giỏi thế à? Ha ha ha, bà Mai nói chắc là cô gái này phải không? Cô này trông cũng không tệ chút nào. Tuy là không xinh đẹp bằng cô kia, nhưng với cái danh tiếng chẳng ra gì của con trai mình, cưới được cô ấy đã là phúc đức 8 đời rồi. Mê mơ Lý Thị càng nhìn càng thấy vô cùng ưng ý. Ha ha, Lý Thị bận rộn trong bếp một hồi, chẳng mấy chốc đã dọn xong các món ăn ngon đó này. Rồi phải không? Cơm nước xong rồi đây, ra ngay đây. Để cháu giúp thím bưng canh ạ. Cái tính chăm chỉ của Tuyết Mai lại trỗi dậy rồi. Cô nhanh nhỏ thu dọn đồ trên bàn trước cả Lý Thị. Hành động này làm Lý Thị sướng rơn cả người, khen ngợi cô nàng không ngớt lời luôn. Bà Mai Triệu nhìn Tuyết Mai mà thấy bất lực, lười thì quá lười, chăm thì lại quá mức siêng năng. Lại nhìn sang Phương Vũ Đồng vẫn đang ngồi im bất động, đúng là đau hết cả đầu mà. Bà vội vàng nhắc khéo Tuyết Mai đứa nhỏ này vốn rất chăm chỉ. Nhà họ Trần không biết mấy kiếp tu hành mới gặp may, mới câu được một nàng dâu tốt như thế này đấy. Thím mà thím bảo là đứa nhỏ này đã đính hôn rồi sao?
Đúng vậy đó chị dâu ạ. Thế thì thật là đáng tiếc quá. Cho đến khi bà Mai Triệu âm thầm gật đầu với Phương Vũ Đồng, bà ấy mới không chắc chắn mà nhìn về phía cô gái đang ăn đào. Cô gái xinh đẹp với vẻ mặt đầy thỏa mãn kia. Cô gái này tuy là có hơi lười một chút, nhưng đang làm khách thì như vậy cũng coi là bình thường. Với điều kiện hiện tại của con trai mình, nếu mà cưới được một nàng dâu xinh đẹp thế này thì đúng là thắp hương cao cả sải mới được đấy. Đại ca anh vội vàng hấp tấp làm cái gì thế? Chậm thôi nào. Chú ý phong độ một chút đi chứ. Cái gì cậu bảo vợ tương lai của tôi đến rồi à? Thằng nhóc này giờ mới biết vội vàng à, ha ha phong độ. Chú ý phong độ kìa, đợi tôi với chứ. Lý Thị đang ở trong sân dục mọi người rửa tay ăn cơm thì anh chàng lãng tử Trần Gia Phú đã chạy về tới nơi. Vợ tôi đâu rồi hả mẹ? Ngay lập tức anh ta nhìn thấy Phương Tuyết Mai đang bưng đồ ăn đi qua, trong lòng bỗng thấy có chút thất vọng vì cô ấy chăm chỉ quá. Vợ mà quả nhiều quá thì mệt lắm. Mấy thằng anh em của tôi cưới phải vợ siêng năng quá, đến cả cơ hội đi uống rượu ăn thì cũng chẳng còn nữa là. Lý Thị thấy con trai đứng ngẩn ra đó thì mắng: nhìn cái gì mà nhìn, đây không phải vợ con đâu. Vợ của con đang ở trong nhà. Mắt Trần Gia Phú bỗng chốc sáng rực lên. Thật à? Nói xong liền sải bước chạy ngay về phía nhà con. Vội cái gì mà vội thế? Mau chào thím Triệu của con một tiếng đi, rồi chào cả thím nhà họ Phương nữa. Có ai lại vô lễ như con không hả? Mẹ vội cái gì chứ? Cứ để con xem mặt một cái đã rồi tính sau. Trần Gia Phú lách qua người mẹ mình, chẳng thèm để ý đến mọi người đang ở ngoài sân. Anh ta đi thẳng một mạch vào trong nhà chính. Đứa nhỏ này đúng là giống như lời bà Mai Triệu đã nói, tính tình bay nhảy có hơi hoang dã một chút. Sao mình cứ có cảm giác như là bị mắc lừa ấy nhỉ? Anh ta tiến lại gần phía nhà chính, nhìn thấy bóng lưng yểu điệu của Phương Vũ Đồng, bỗng nhiên anh ta lại thấy có chút lo lắng lạ, không tự chủ được mà bước chân nhẹ nhàng hơn hẳn. Đẹp quá, thật sự là quá sức xinh đẹp. Làn da trắng trẻo mịn màng như trứng gà bóc, mái tóc dài đen bóng mượt mà. Mấy cô gái xinh đẹp nhất trên trấn cũng chẳng bằng một góc của cô ấy. Dù cho có bắt tôi phải làm lụng vất vả mỗi ngày, tôi cũng nhất định phải cưới bằng được cô ấy. Anh ta có chút căng thẳng, cái miệng ngày thường vốn dẻo quẹo bỗng dưng cứng đờ. Mê mơ. Cô nương, cứ gọi tôi là Lục Văn Thả. Anh ta tự cho là đẹp trai mà hất cằm lên. Đúng vậy, tôi tên Lục Văn Thả. Cô tên gì? Tôi tên gì liên quan gì đến anh? Nhìn cái điệu bộ lười biếng này của anh, chắc không phải hạng lông bông ăn không ngồi rồi đấy chứ. Cô ấy không chỉ đẹp mà còn thông minh, một phát nhìn thấu ngay mình là hạng người gì luôn. Phương Tuyết Mai bưng canh gà vừa bước vào phòng, đã thấy ngay Lục Văn Thả anh tuấn người người. Tim bỗng đập nhanh liên hồi, vội tránh ánh nhìn. Lục Văn Thả hờ hững ngước mắt liếc nhìn cô ta một cái, rồi lập tức dán chặt ánh nhìn vào người Phương Vũ Đồng. Tại sao trong mắt các người lúc nào cũng chỉ có em gái? Cứ mỗi lần nó xuất hiện là y như rằng ánh mắt của mọi người đều bị nó hút hồn. Hừ, canh gà đến rồi đây. Cô ta vừa đặt bát canh gà vào giữa bàn, Lục Văn Thả liền bưng ngay bát canh đến trước mặt Phương Vũ Đồng. Cô nương, cô có thích uống canh gà không? Để tôi múc cho cô một bát. Không cần đâu, tôi tự làm được. Phương Tuyết Mai nắm chặt nắm đấm, trong lòng trào dâng sự ghen ghét. Tại sao mình có nỗ lực thế nào cũng chỉ là kẻ làm nền? Ngay cả người đàn ông kiếp trước của mình cũng bị Phương Vũ Đồng mê hoặc đến thần hồn nát thần tính, cứ đến lễ Tết là lại mong ngóng về nhà ngoại, chỉ để được gặp cô em vợ một lần. Lục Văn Thả vừa quay đầu lại, phát hiện cô ta vẫn chưa đi, mà đang đứng đó với khuôn mặt u ám. Đi, không thấy còn thiếu 2 bộ bát đô sao? Đừng có đứng đây làm vướng chân vướng tay. Anh, sao anh có thể nói chuyện kiểu đó? Phương Tuyết Mai quay người chạy ra khỏi cửa. Phương Vũ Đồng xa sầm nét mặt. Sao anh lại ăn nói như thế hả? Quá đáng thật đấy. Chị ơi chờ em với. Tôi không cố ý mà. Ngoài sân, lão Lâm Thị, Lưu Thị và thím Triệu đang đứng dưới gốc cây đào. Có chuyện gì vậy? Văn Thả, con có làm Vũ Đồng cô nương giận không đấy? Không có à. Lúc này trong sân, lão Lâm Thị đang dẫn Lưu Thị và thím Triệu đi tham quan cây đào, nói là muốn hái một ít mang về. Lưu Thị tâm trạng đang rất tốt, cười híp cả mắt. Đó là mẹ của chúng ta sao? Chúng ta cái gì, ai thèm chúng ta với anh? Cứ mở miệng ra là nhận vơ người thân. Cô ấy trợn tròn đôi mắt to tròn long lanh, nhìn anh ta như nhìn một gã khờ. Chẳng lẽ cô ấy không thèm để mắt đến mình, với diện mạo và vóc dáng anh tuấn sáng sủa này của mình? Sao có thể chứ? Hôm nào nhất định phải đi tìm cô nương bách hợp để thỉnh giáo kinh nghiệm mới được. Anh ta đang tính toán xem làm sao để lại ấn tượng tốt. Bỗng nhiên mắt sáng rực lên. Thím à, để con giúp mọi người hái đào. Con leo cây là đỉnh nhất đấy. Anh ta nhảy vọt một cái lên cây, chuyên lựa những của to nhất, đỏ nhất ném vào bao. Bà xem, thằng bé này thật thà quá. Đúng vậy, làng cái đã hái được một túi đào lớn. Cô ăn cái này đi, của này to nhất ngon nhất nè. Tôi đặc biệt để dành cho cô đấy. Ngoại trừ 2 chị em họ Phương, mọi người đều mỉm cười, bao gồm cả Lục Ôn Hinh vừa mới vào sân. Khá làm nhóc con, có phong thái của anh trai ngươi năm đó đấy. Xin lỗi, tôi không thích ăn đồ ngọt. Cô giống như một con công kiêu ngạo, ánh mắt không liếc ngang liếc dọc, đi thẳng đến cạnh Lưu. Mẹ, Lục Văn Thả đứng hình tại chỗ, trái tim vỡ tan thành 8 mảnh, da mặt suýt chút nữa là không giữ nổi bình tĩnh. Phương Tuyết Mai ở bên cạnh nhìn mà hả dạ vô cùng. Hừ, cho chừa cái tội có mắt không tròng. Phen này thì bị vả mặt rồi nhé. Ái cha, cái đứa nhỏ này thật là. Nó không ăn thì để tôi ăn, của tôi thế này nhìn là biết ngọt rồi. Mẹ ơi ăn thong thả thôi, kiểu nghẹn. Nhìn tường ăn của Lưu Thị, anh ta xót xa khôn nguôi. Đúng là trâu gặm mẫu đơn mà. Những trái đào tiên thượng hạng mình cất công chọn lựa, mà bị ăn sạch bách trong một nốt nhạc. Mẹ ơi, mẹ ăn từ từ thôi.
Mê mưng, con ngoan. Lục Vân Thả nhìn sự tương tác thân mật của hai người, ánh mắt càng thêm phần kiên định. Cô nương này, mình nhất định phải cưới bằng được. Đến giờ cơm rồi. Mọi người mau ngồi vào bàn đi. Mọi người cười cười nói cùng vào trong nhà. Nhìn bàn thức ăn còn thịnh soạn hơn cả ngày Tết. Lưu Thị cảm thấy vô cùng vinh dự. Ôi dào, thế này thì khách sáo quá rồi. Cả một bàn thức ăn thịnh soạn thế này, chúng tôi đi tay không đến thế này, thật là ngại quá đi. Không sao, không có gì đâu mà. Toàn đồ nhà nuôi nhà chồng cả, không đáng bao nhiêu tiền đâu. Mọi người lần lượt ngồi xuống. Lục Vân Thả đặc biệt để ý đến chỗ ngồi bên cạnh Phương Vũ Đồng. Vừa định mở miệng, Phương Tuyết Mai đã nhanh chân ngồi xuống đó trước. Lục Vân Thả lẩm bẩm, giọng điệu đầy vẻ chê bai, phiền chết đi được, sao cô ta lại sán lại gần đây nữa rồi? Đúng là vương víu. Cái đồ phiền phức. Chỉ thấy người cô ta cứng đờ lại, sắc mặt lập tức thay đổi. Người đã bay màu rồi sao hắn lại còn sát tới nữa? Thật là vướng chân vướng tay, phiền phức thực sự. Chỉ thấy thân hình hắn cứng đờ, sắc mặt thay đổi trong nháy mắt. Hỏng bét, hình như bị hắn nghe thấy rồi. Phương Tuyết Mai nhìn bàn đồ ăn thịnh soạn thế này, nhưng cô ta lại chẳng có chút tâm trạng ăn uống nào. Phương Vũ Đồng thì lại ăn rất ngon miệng, đang chuẩn bị đánh chén. Cái bát bị Lâm Thị bưng đi xếp đầy thịt gà, bên trên còn thêm một cái đùi gà to đùng. Cháu là nhỏ tuổi nhất, nhường cho cháu cái đùi gà này. Lâm Thị lại gắp thêm một cái đùi gà nữa. Cái này cho cháu. Hôm nay cô bé này giúp được bao nhiêu việc, phải bồi dưỡng một chút mới được. Dạ thôi không cần đâu ạ, thím khách sáo quá. Phương Tuyết Mai vừa mới giả vờ từ chối vài câu, cái đùi gà liền bẻ lái một vòng, bỏ thẳng vào bát của Lưu Thị. Con bé này cũng khách sáo quá cơ. Thế thì để cho mẹ cháu ăn vậy. Cháu hiểu chuyện thế này, chắc chắn là do mẹ cháu dạy bảo tốt rồi. Bà ấy ăn cũng là điều nên làm. Mình chỉ là khách sáo chút thôi mà, sao bà không kiên trì thêm chút nữa đi? Phương Tuyết Mai trong lòng đầy hậm hực, kiếp này chưa được ăn đùi gà bao giờ mà lại để hụt mất. Càng nghĩ càng thấy nghẹn khuất, càng nghẹn khuất thì càng chẳng muốn ăn. Ăn đi, đừng có khách sáo. Cứ coi như ở nhà mình ấy. Mọi người đều không biết cái tâm tư vặn vẹo này của cô ta, ai nấy đều ăn uống ngon lành. Món này ngon thật đấy. Món dưa chuột kia cũng thái thật mỏng, rau xanh xào lừa cũng tới tầm. Mấy món này làm như thế nào vậy nhỉ? Lâm Thị nghe xong thì cười hớn hở, chỉ khen Phương Vũ Đồng dễ tình dễ gần. Xem ra chuyện hôm nay sắp thành rồi. Biến số duy nhất chính là tâm tư của con bé này. Dù sao cũng chẳng sợ gặp phải hạng sói dữ, một chút cản trở này không đáng để tâm. Ngoại trừ Phương Tuyết Mai, bữa trưa này mọi người đều ăn uống rất vui vẻ. Hôm nay gia đình đã thịnh soạn quá. Hôm nào mời mọi người qua nhà tôi ăn bữa cơm đạm bạc. Cuối cùng cũng nghe được câu nói đúng ý rồi. Mọi người nhà họ Lục khỏi phải nói là vui thế nào. Lâm Thị hớn hở vội vàng lấy ra hai cái túi tiền, nhét vào tay hai chị em. Thím ơi, cái này. Chiều nay con không có việc gì, vừa hay để con tiễn mọi người về. Thế này thì ngại quá. Không sao đâu ạ, chỉ là chút sức lực việc này cứ để đám nam nhi tụi con làm. Rất nhẹ nhàng vác lên một bao lớn. Phương Tuyết Mai nhìn thấy vậy, sắc mặt cũng dịu đi nhiều. Chào tạm biệt nhà họ Lục, đoàn 5 người bắt đầu lên đường. Trong túi tiền này chắc cũng phải có ít nhất 10 đồng tiền đồng. Của Vũ Đồng chắc chắn là còn nhiều hơn. Tại sao Vũ Đồng luôn gặp được nhà hào phóng thế nhỉ? Còn mình thì ngay cả cái đùi gà cũng chẳng được ăn. Không được, cô ta nhìn Lục Văn Kiệt ở phía trước. Sự không cam tâm trong lòng lại trỗi dậy mãnh liệt. Ngay khoảnh khắc sau, cô ta đã rảo bước đuổi theo. Mắt mày đưa tình, hắn định làm gì đây? Không được, mình phải tránh xa hắn ra một chút. Thế là một người liều mạng muốn né, một người thì bằng mọi giá muốn sát lại. Phương Vũ Đồng đi ở phía sau, nhìn mà thấy nổi hết cả da gà. Lưu Thị và bà Mai Triệu sắc mặt đại biến. Con bé này, hôn sự nhà họ Trần vừa mới định xong, đây là lại định giở trò gì nữa đây? Lưu Thị tiến lên một bước giữ chặt Phương Tuyết Mai, thì thầm cảnh cáo, mày rốt cuộc là muốn làm cái gì? Nhà họ Trần nói mùng 6 sẽ qua định thân, hôm nay đã là mùng 3 rồi. Hôn sự này là khó khăn lắm mày mới cầu được đấy. Con dám làm loạn nữa thì tao và nhà họ Trần đều không tha cho mày đâu. Xính Ngân vẫn là người lạ. Tao sẽ hồi môn cho mày 2 chiếc chăn bông dày nặng 8 cân. Sẽ không để mày chịu thiệt đâu. Phương Tuyết Mai nghe xong mới thấy dễ chịu hơn một chút, không còn tiến lên sát lại gần nữa. Lục Văn Kiệt không còn bị bám đuôi, thầm thở phào nhẹ nhõm một hơi, chậm bước lại để đi xong hàng cùng Phương Vũ Đồng. Đợi khi nào ăn hết chỗ của này thì cô cứ đến nhà tôi lại hái thêm cho cô nhé. Tôi không có rảnh. Không sao, cứ nhờ người trong làng nhắn một tiếng là được. Tôi sẽ dùng rượu ngon trà quý để tiếp đãi họ. Ngại quá, tôi ăn đào đến phát ngán rồi, chẳng muốn ăn nữa đâu. Vậy cô muốn ăn cái gì? Vẫn chưa nghĩ ra. Thế ngày thường cô thích gì nhất? Thích tiền bạc. Trùng hợp quá, tôi cũng vừa hay thích tiền bạc này. Vậy chẳng phải là sở thích của chúng ta giống y hệt nhau sao? Thấy Phương Vũ Đồng mặt đầy vẻ chê bai, giọng nói của Lục Văn Kiệt nhỏ dần đi. Mấy lời mình vừa nói ra, sao mà nghe ngốc nghếch thế không biết? Phương Vũ Đồng nhìn bộ dạng hối lỗi của Lục Văn Kiệt, mỉm cười rồi chạy đi mất. Lục Văn Kiệt lập tức đuổi theo. Cô dám cười nhạo tôi à? Lưu Thị và bà Mai Triệu mặt mày hớn hở tác thành. Phương Tuyết Mai thì sắc mặt u ám. Lục Văn Kiệt kể cho Phương Vũ Đồng nghe về những chuyện mình làm trên thị trấn. Phương Vũ Đồng nghe rất chăm chú, thỉnh thoảng lại cười ha ha. Bầu không khí vô cùng vui vẻ. Cô hy vọng nhà chồng tương lai của mình sẽ như thế nào? Giống như kiểu có thể để tôi ngủ nướng thỏa thích, lại không có mẹ chồng quản thúc khắt khe. Sao mà trùng hợp thế nhỉ? Đây chẳng phải cũng chính là cuộc sống mà tôi mong muốn sao? Vậy sau này thành thân rồi, tôi sẽ lập tức xin ra ở riêng với đại ca. Mẹ tôi sẽ ở với anh cả. Cô muốn ngủ nướng bao lâu thì ngủ.
chuyện thành thân còn chưa thấy đâu đâu nhé. Thì cái nét đó còn chẳng phải đang đợi cô tới vẽ hay sao? Bớt có dẻo mồm dẻo miệng với tôi đi, hi hi. Ngoài việc ngủ nướng ra, cô còn thích cái gì nữa không? Thứ tôi thích thì nhiều lắm. Ăn ngon này, mặc đẹp này, chơi vui nữa, không phải làm việc đồng áng. Tiền tiêu vặt xài không hết, lại còn có nha hoàn hầu hạ nữa cơ. Vũ Đồng, con hy vọng nhà chồng tương lai của mình sẽ như thế nào? Phương Vũ Đồng đúng là sư tử ngoạm, cố tình làm khó, phải được ăn ngon, mặc đẹp, chơi vui, không phải làm việc đồng áng. Tiền tiêu không hết, lại còn có người hầu kẻ hạ nữa ạ. Lưu Thị nghe mà ngẩn cả người, chân mày lập tức nhíu chặt lại. Cái con bé này, càng nói càng thấy quá quát rồi đấy. Ai dè Lục Văn Thả không những không chùn bước, mà ngược lại mắt còn sáng rực lên. Từng câu từng chữ của cô đều nói trúng tim đen anh ta. Đó toàn là cuộc sống mà anh hằng mơ ước bấy lâu, dù rằng chưa có cái nào thành hiện thực cả. Vậy chúng mình cứ theo lời em mà cố gắng nhé. Ăn ngon mặc đẹp thì để anh đi kiếm tiền. Việc đồng áng em không cần động tay vào đâu, để anh làm hết. Tiền tiêu không hết anh sẽ liều mạng đi kiếm. Còn về phần người hầu ấy à, nếu thực sự thuê không nổi thì trước tiên để anh làm người hầu cho em. Làm. Mọi người đều sững sờ. Phương Vũ Đồng không nhịn được mà bật cười thành tiếng. Câu này em nghe lọt tai đấy. Thấy lần đầu tiên cô cho mình sắc mặt tốt, Văn Thả vô cùng phấn khích. Hai người vừa đi vừa nói cười vui vẻ. Chẳng mấy chốc đã tới nơi. Đây chính là thôn Thạch Tử. Đẹp không? Phong cảnh đẹp hay không không quan trọng, chỉ cần có em ở bên cạnh thì đâu đâu cũng đều xinh đẹp cả. Phương Vũ Đồng cảm thấy người này nói xạo mà còn giỏi hơn cả cô nữa đấy. Đừng nói là nhìn cũng giống cô thật nha. Mấy lời dẻo mồm dẻo miệng này ấy mà, cẩn thận đừng để anh trai em nghe thấy nhé. Nếu không anh ấy sẽ dạy dỗ anh một trận ra trò đấy. Mảnh ruộng phía trước kia chính là của nhà em. Vừa dứt lời xong, liền thấy anh trai đang gánh thùng phân tới bên ruộng. Cô vội vàng vẫy tay chào. Anh ơi, em ở đây nè. Phương Thiết Trụ vừa ngẩng đầu lên thì thấy bên cạnh em gái mình là gã Lục Văn Thả với vẻ mặt lấm nét đang bám sát sàn sạt. Anh ta trợn mắt giận dữ, vác cái môi múc phân lao thẳng tới. Thằng nhãi kia, đứng lại đó cho tao. Dựa vào kinh nghiệm đầy mình nhiều năm qua, Lục Văn Thả biến sắc mặt ngay lập tức. Đang định lùi lại thì ơ kìa, này ai vừa nói có thể hy sinh tất cả vì em nhỉ? Mới thấy anh trai vác cái môi múc phân thôi mà đã dọa anh sợ đến mức này rồi sao? Mê mông thì chuyện này là cái khí thế hiên ngang hùng dũng của anh đâu rồi? Lấy ra cho em xem anh lợi hại thế nào đi chứ, để em cũng được mở mang tầm mắt xem thử rốt cuộc anh lợi hại đến nhường nào. Cái này chẳng phải vì em không gặp nguy hiểm sao? Bởi vì anh ta đang nhắm vào anh mà. Anh bảo đảm sẽ đứng ra bảo vệ ngay. Vừa nói dứt câu, vừa vội vàng đặt cái túi lớn sau lưng xuống, sợ là lát nữa chạy không kịp. Hey, cái thằng nhãi này ở đâu ra thế hả? Tính làm cái trò gì đây? Vũ Đồng nói cho anh nghe xem, thằng này có ăn hiếp gì em không? Phương Vũ Đồng lập tức bày ra vẻ mặt ấm ức tội nghiệp cực kỳ. Nó thực sự ăn hiếp em hả? Cái thằng danh con này, cỡ như mày mà cũng dám lại gần em gái tao à? Phương Thiết Trụ giơ cao cái môi lên, khu vun vút ra vẻ rất ai. Anh ơi, tụi em được sự đồng ý của mẹ rồi mà. Vũ Đồng, Phương Vũ Đồng, em mau giải thích rõ ràng đi chứ. Cái tên này trơn như chạch ấy, tiện thể để anh cả dạy dỗ hắn một trận, dập tắt bớt cái sự kiêu ngạo của hắn đi. Thấy cô chỉ lo đứng cười, Lục Văn Thả thấy ấm ức vô cùng. Phương Thiết Trụ, mày đang làm cái gì thế hả? Lưu Thị lao thẳng lên phía trước, giơ tay tát bột một cái vào người con trai mình. Phương Vũ Đồng thấy thế liền, nghe thấy tiếng mẹ mắng mỏ, cô co chân chạy mất tiêu. Tội nghiệp Thiết Trụ còn chưa chạm được vào người ta, ngược lại còn bị ăn một trận mắng oan uổng. Cậu nhóc nhà họ Lục kia, cậu không sao chứ? Đừng giận nhé, ta đã dạy dỗ nó một trận ra trò rồi đó. Lục Văn Thả cảm giác như mình vừa mới thoát nạn xong, trong lòng đầy sự cảm kích đối với Lưu Thị. Nguy quá, nếu mà bị va chạm mạnh vào người thì danh tiếng lẫy lừng một đời của mình tiêu tùng rồi. Không sao đâu ạ. Chắc là anh cả chưa rõ mối quan hệ giữa cháu và Vũ Đồng thôi. Cháu không trách anh ấy đâu ạ. Lục Văn Thả ngoài miệng thì nói lời hay ý đẹp, nhưng tay thì dụi mũi, vẻ mặt đầy sự chê bai mùi hôi trên người. Hay là vào nhà uống chén nước đi con, rồi đun thùng nước nóng mà tắm rửa một chút. Xem chừng trời cũng sắp tối đến nơi rồi. Hay là cứ ở lại nhà ta nghỉ tạm một đêm, sáng mai hãy đi. Lục Văn Thả vừa nghe thấy câu này, lập tức quét sạch vẻ ủ rũ lúc nãy, tinh thần phấn chấn hẳn lên luôn. Vậy thì làm phiền thím nhiều rồi ạ. Điều mà anh ta không hề hay biết là đêm nay thứ đang chờ đợi anh ta không chỉ có ông anh vợ tương lai nóng tính kia đâu, mà còn có một người đàn ông từng bị anh ta đuổi theo suốt 3 con phố, đến mức vứt cả dụng cụ đặc biệt ở giữa đường, đang từng bước một tiến về phía này rồi đấy.